con cá to này. Ừ, phổ thân với con cá bé. Chúng nó sẽ bị ăn chị. Đây có một con kia nó vừa đuổi theo một con cá bé kìa. Nó cứ ảo ảnh nhỉ. Sướng nhá, nó sạch. Trông nó nông như thế này mà nhiều cá nhỉ. Cá này nuôi.